Thưa quý vị, Thái Lan là một trong những quốc gia hàng năm đón một lượng du khách nhiều nhất thế giới. Sở dĩ Thái Lan được yêu chuộng như vậy là vì quốc gia này có những địa điểm du lịch rất là thú vị, những tiện nghi tuyệt vời và sự đón tiếp rất là nồng hậu của dân địa phương. Trong chương trình hôm nay, chúng tôi xin kính mời quý vị viếng thăm thành phố biển Pattaya và thủ đô Bangkok cùng những vùng phụ cận của Thái Lan. Pattaya là một thành phố biển rất nổi tiếng của Thái Lan, chỉ cách Bangkok khoảng 100 cây số về hướng đông nam, với dân số không đến 500.000 người. Cho đến những năm 1960, Pattaya chỉ là một làng chài nhỏ. Thế nhưng trong chiến tranh Việt Nam, nơi đây đã được chọn làm nơi nghỉ ngơi cho các binh sĩ Mỹ tham gia cuộc chiến. Và từ đó Pattaya đã phát triển nhanh chóng, trở thành một thành phố du lịch được nhiều người biết đến. Năm 1978 thì Pattaya được công nhận là một thành phố với sự quản lý đặc biệt. Đến Pattaya có lẽ điều đầu tiên mà mọi người nhắm đến đó là được thưởng thức không khí biển, được ngắm biển và được tắm biển. Bãi biển trung tâm Pattaya hơi hẹp, lại chạy song song với một khu phố buôn bán sầm uất, nên không khí không được thư giãn và trong lành cho lắm. Để thưởng thức làn nước trong xanh thì du khách phải đi đến những bãi biển cách xa khu thị tứ, hay theo ghe thuyền ra những hòn đảo ngoài khơi. Một địa điểm nổi tiếng của Pattaya mà du khách thường viếng thăm đó là Trân Bảo Phật Sơn, với hình ảnh của Đức Phật Thích Ca được khắc trên vách núi đá sừng sững. Đây không chỉ là một thắng cảnh mà còn là một nơi hành hương linh thiêng của Phật giáo. Hướng dẫn viên tại Thái Lan trong tour du lịch Đông Nam Á của công ty Hồng Minh Travel, cô Tường Vi cho biết thêm. Sawadee. Tường Vi xin gửi lời chào đến tất cả các anh chị ạ. Và hôm nay Tường Vi đang đứng ở đây là một điểm du lịch tham quan rất là nổi tiếng tại Pattaya. Đó là Trân Bảo Phật Sơn, chùa núi vàng hay còn gọi là Khẩu Chi Chen. Và đây là một cái công trình mà Hoàng gia Thái Lan đã làm từ năm 1996, nhân kỷ niệm lên ngôi vua 50 năm của nhà vua. Thì vua Rama thứ 9 của đất nước Thái Lan lên ngôi từ năm 1946 và đến năm 1996 là kỷ niệm 50 năm nhà vua trị vì. Thì Thái tử cùng với là Hoàng gia Thái Lan muốn có một món quà rất là ý nghĩa dành tặng cho nhà vua, và là một món quà để ghi nhớ cái sự kiện này thì đã đến cái vùng này gọi là Chonburi, đã cho một cái công trình rất là đặc biệt, đó là xẻ đôi một quả núi như các anh chị đã thấy một quả núi rất là cao và đã cho khắc lên bức tượng Phật Thích Ca Mâu Ni ngồi thiền, đúng không ạ? Rất là uy nghi. Và bức tượng này cao là 109 m với bề ngang bao nhiêu ạ? 70 m. Và sau khi hoàn thành xong thì Hoàng gia Thái Lan đã khắc vàng lên nhà mình có thể thấy và khắc vàng lên. Và chúng ta có thể thấy là khi với ánh nắng mặt trời cộng với sự phát sáng của vàng thì giống như là Đức Phật phổ độ chúng sinh, đem tới tất cả may mắn cho tất cả người dân Thái Lan cũng như là tất cả các khách du lịch đến đây tham quan. Và đây là một điểm rất là đặc biệt mà mỗi lần Tường Vi đến Pattaya đều muốn đến đây tham quan, và mong rằng một lần nào nữa các anh chị đến đây chúng ta sẽ đến với Khẩu Chi Chen, Trân Bảo Phật Sơn hay là núi Phật vàng Pattaya. Pattaya còn thu hút du khách đến một khu chợ nổi rất thú vị. Chúng tôi đã đến thăm khu chợ nổi này với ý nghĩ là hàng hóa được bày bán trên những chiếc ghe xuồng xuôi ngược. Tuy nhiên sự thật thì không phải như vậy. Khu chợ nổi Pattaya là những ngôi nhà sàn đơn sơ cất ngay trên sông nước, nối liền với nhau bằng những chiếc cầu nhỏ. Ca sĩ Vĩnh Trường, du khách đến từ thành phố Toronto, Canada, cho biết là mình rất vui khi được dạo quanh nơi đây. Thì đây cũng là một cái điểm du lịch mà em đã tới vài lần.
và cũng rất là đặc trưng của Pattaya. Khi mà mọi người tới đây thì mọi người được xem lại cái mô hình của cái chợ nổi ở Bangkok, chứ nó không phải là một cái chợ nổi thật. Nhưng mà cái mục đích của người ta dựng lên cái khu chợ nổi này là để tái hiện lại cái chợ nổi ở Bangkok, mà cũng như là những cái người dân địa phương ở đây sẽ bán được những cái nông sản cho du khách. Thì mình tới đây với cái tinh thần là mình đi chơi vui giải trí, và mình cũng thưởng thức được những cái nông sản của dân địa phương ở đây, và cũng giúp cho họ có kinh tế một tí xíu. Thì nói chung mình đi chơi vui là chính. Giải trí về đêm ở Pattaya đặc biệt có những show ca vũ nhạc của các nghệ sĩ chuyển giới. Ngoài các tiết mục theo phong cách cabaret, thì những show này còn trình bày những nhạc phẩm tiêu biểu của một số quốc gia với các vũ công mặc trang phục truyền thống của quốc gia đó. Ở Pattaya có ít nhất 3 chương trình ca vũ nhạc theo thể loại này, đó là Tiffany, Colosseum và show mà chúng tôi vừa thưởng thức là Alcazar. Vì không được phép chụp hình hay quay phim các màn trình diễn, nên chúng tôi chỉ có thể gửi đến quý vị một số hình ảnh sau khi show diễn đã hoàn tất và các nghệ sĩ ra phía trước rạp để chụp hình với người hâm mộ. Một bạn đồng hành trong tour du lịch của chúng tôi, cô Thanh Trần, đến từ Antioch, California, Hoa Kỳ, tỏ ra thích thú với show diễn và khu chợ đêm Pattaya. Còn sau đó thì tối được đi coi show rất hay. Xong rồi sau show tụi em còn được đi ăn chợ đêm, cho ai những đồ ăn lạ, đồ ăn trái cây Việt Nam của mình rất là ngon. Khi màn đêm buông xuống thì khu chợ đêm Pattaya cũng là một nơi hấp dẫn đông đảo du khách. Đây là một khu phố đi bộ với hai bên đường là những cửa tiệm bày bán nhiều mặt hàng như quà lưu niệm, quần áo, trái cây và thức ăn đường phố. Những nhà hàng, quán rượu, hộp đêm cũng tập trung khá nhiều trên con phố đi bộ này, khiến khung cảnh càng thêm náo nhiệt. Cũng tại Pattaya, chúng tôi đã đến thăm một trại rắn, nơi chúng tôi được trông thấy nhiều loài rắn, loài trăng mà trước đây chỉ được biết đến trong sách vở. Một màn biểu diễn của những người huấn luyện rắn cũng tạo cho chúng tôi nhiều ngạc nhiên, thích thú. Chúng tôi cũng đã ghé lại một trại hổ, trông giống như một vườn thú nhỏ với một số chuồng hổ và rắn. Được biết trại hổ này do quân đội Thái Lan quản lý, và có lẽ vì vậy mà nơi đây có một trường bắn dành cho các du khách muốn trải nghiệm. Chúng tôi đã có 2 ngày thật vui ở Pattaya trước khi lên xe buýt vượt đoạn đường dài khoảng 100 cây số để đến Bangkok, thủ đô của Vương quốc Thái Lan. Thủ đô Bangkok, tiếng Thái còn gọi là Krungthep, có diện tích hơn 1.500 cây số vuông, tức là nhỏ hơn thành phố Sài Gòn. Bangkok là thành phố đông dân cư nhất của Thái Lan với dân số khoảng 9 triệu người, chiếm 13% dân số của cả nước. Vào những năm 1980 và 1990, với những làn sóng đầu tư mạnh mẽ vào Á Châu, thì nhiều tập đoàn đa quốc gia đã chọn Bangkok để đặt trụ sở quản lý cho toàn khu vực. Chính điều này đã khiến cho Bangkok nhanh chóng phát triển thành một trung tâm tài chính thương mại của Á Châu. Ngoài ra với những chùa chiền, đền đài, những di tích lịch sử, những cảnh chợ truyền thống sinh động, những phương tiện giải trí phong phú, thì Bangkok đã trở thành một trong những điểm du lịch hàng đầu của thế giới.
Điểm đầu tiên mà chúng tôi viếng thăm khi đến Bangkok đó là một khu du lịch văn hóa có tên là thành phố cổ đại, với các kiến trúc thu nhỏ của nhiều đền đài cung điện nổi tiếng của Thái Lan. Hướng dẫn viên Tường Vi giải thích thêm. Và hôm nay thì Tường Vi đang ở khu vực này là một trong những điểm du lịch nổi tiếng nhất của thủ đô Bangkok. Đó là thành phố cổ đại Muang Boran, hay là tiếng Anh gọi là The Ancient City. Và ở thành phố cổ đại này thì du khách tới đây có thể tham quan được tất cả những công trình kiến trúc, di tích lịch sử văn hóa, các triều đại của đất nước Thái Lan, cũng như là văn hóa Bắc Trung Nam cũng như là Đông Bắc của đất nước Thái Lan. Cũng giống như Tường Vi đang đứng ở đây, đây là mô hình mô phỏng lại với tỷ lệ 1:1 của cung điện hoàng gia Grand Palace của triều đại thứ tư của đất nước Thái Lan, đó là triều đại Ratana cổ xỉn. Và khi đến điểm tham quan ở đây thì Tường Vi cảm thấy rất là vui vì tất cả các công trình kiến trúc họ được mô phỏng rất là đẹp, và khi đặc biệt là khách du lịch tới đây rất là thích chụp hình cảnh lên rất là đẹp. Và ở đây đặc biệt là các anh chị có thể hóa thân thành những cô gái Thái, những chàng trai Thái với những cái trang phục rất là màu sắc rực rỡ, và khi chúng ta chụp hình như vậy thì một cái cảm giác rất là tuyệt vời. Và chắc chắn nơi này là chúng ta sẽ đi một lần và chúng ta sẽ quay trở lại nhiều lần nữa, tại vì như Tường Vi được biết thì ở đây có rất là nhiều những công trình kiến trúc, tới 115 công trình, và khi mà mỗi lần đến đây thì chúng ta sẽ tham gia 2-3 công trình và chúng ta sẽ quay trở lại tiếp nữa. Và Tường Vi hy vọng rằng một dịp nào đó các anh chị đến đất nước Thái Lan chúng ta sẽ đến đây tham quan, đó là thành phố cổ đại Muang Boran, The Ancient City. Thành phố cổ đại Muang Boran là của tư nhân. Của tư nhân thì ngài là một người rất là giàu và làm business rất là giỏi, và cái mục đích mà ngài ấy tạo ra cái khu vực tham quan này với mục đích đó là thiện nguyện, là muốn có một cái công trình gì đó để cống hiến cho nền du lịch của đất nước Thái Lan, cũng như làm cái này để cho tất cả những em học sinh, sinh viên có thể đến đây học tập và tìm hiểu về văn hóa, đền, chùa, tháp của đất nước Thái Lan, và đặc biệt là không lấy phí, hỗ trợ cho tất cả các em để đến đây tham quan và tìm hiểu và không hề tốn phí. Đây là một cái điều mà Tường Vi rất là ngưỡng mộ từ ông chủ ở cái khu vực này, rất là number one ạ. Thái Lan là quốc gia Phật giáo nên nơi đây có nhiều ngôi chùa độc đáo với những truyền thuyết linh thiêng. Đến Bangkok lần này, chúng tôi đã ghé lại chùa Wat Tramet, mà người Việt chúng ta vẫn gọi là chùa Phật Vàng. Ở chính điện không rộng lắm của ngôi chùa là bức tượng Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đang ngồi thiền, được làm bằng vàng khối, cao 3 mét, nặng 5,5 tấn. Tượng Phật vàng được đúc trong thời Suko Thái, tức là khoảng thế kỷ 13 đến thế kỷ 15, một trong những giai đoạn nổi tiếng nhất của nghệ thuật kiến trúc Phật giáo của Thái Lan. Khi được hoàn thành thì bức tôn tượng được đặt trong một ngôi chùa ở cố đô Ayutthaya, cho đến khi quân Miến Điện đến cướp phá vùng này. Để tránh sự xâm hại của quân Miến Điện, thì bức tượng đã được phủ một lớp vữa và được chuyển đến một ngôi chùa ở Bangkok. Mãi đến thập niên 1950, khi di chuyển đến một ngôi chùa khác cũng ở Bangkok, thì bức tượng đã bị tuột khỏi cần cẩu, rơi xuống một hố bùn, và cũng chẳng ai buồn trục vớt. Dân địa phương kể rằng, có một nhà sư được Đức Phật báo mộng, nên đi tìm và kéo bức tượng lên. Qua một vết nứt, nhà sư thấy ánh vàng lóe lên, và thế là lớp vữa ngụy trang được phá bỏ, để lộ ra pho tượng Phật vàng. Chúng tôi cũng đã đến thăm Safari World Bangkok, một sở thú nổi tiếng của Bangkok. Chiếc xe buýt của chúng tôi đã chạy quanh co trong một ngôi trường được tạo dựng gần như hoang dã để ngắm nhìn nhiều loài động vật như sư tử, gấu, nai, chim muông. Cũng tại sở thú này, chúng tôi đã được thưởng thức những màn trình diễn của các chú voi rất thân thiện và thông minh.
tòa tháp Bayot số 2 gồm 88 tầng, cao 309 m, cao nhất Bangkok từ năm 1997 đến 2016. Hiện nay tòa tháp chỉ cao hàng thứ 3 ở Bangkok, nhưng vẫn hấp dẫn một lượng lớn du khách đến viếng thăm. Chúng tôi đã đến tháp Bayot số 2 vào một buổi trưa đẹp trời. Từ trên cao, quang cảnh của thủ đô Bangkok hiện ra thật đẹp mắt, với nhiều cao ốc sừng sững và những con đường tấp nập xe cộ. Chúng tôi đã dùng bữa tại một trong những nhà hàng trên tháp Bayot số 2. Đây là một nhà hàng buffet mà nhiều người vẫn gọi là ăn bao bụng. Nhà hàng thật sang trọng với nhiều món Âu Á, nhất là những món thuần túy Thái Lan. Chúng tôi đã vừa dùng bữa vừa ngắm cảnh từ trên cao, trong một cảm giác thật lạ lùng, thú vị. Sau bữa trưa, chúng tôi đã đi mua sắm tại khu chợ ở phía dưới tòa tháp Bayot số 2. Tương phản với sự sang trọng xa hoa của tòa tháp, thì khu chợ bên dưới lại trông tạm bợ như một chợ trời. Khu chợ bán nhiều mặt hàng, đa số có lẽ là quần áo với giá khá rẻ. Khi được hỏi là có thích thủ đô Bangkok hay không, thì cô Thanh Trần, bạn đồng hành trong tour Đông Nam Á của chúng tôi, cho biết. Dạ có, em rất thích ở Bangkok. Mình được đi ăn một khách sạn nhà cao nhất của Thái Lan. Xong tối đó tụi em được đi chợ đêm. Em rất thích chợ đêm, rất là nhiều đồ ăn, rồi đi mua đồ rất là rẻ nữa. Với lại đi massage, em rất thích là massage vì nó rất là rẻ. Thưa quý vị, chúng tôi vừa mời quý vị viếng thăm thành phố biển Pattaya và thủ đô Bangkok của Thái Lan. Trong chuyến đi này, theo chân của đoàn Hồng Minh Travel có trụ sở chính tại San Jose, Hoa Kỳ, thì chúng tôi đã thật sự thoải mái và rất vui khi được chiêm ngưỡng những đền đài, chùa chiền, cũng như được thưởng ngoạn những thắng cảnh trong sự thân thiện, hiền hòa của dân địa phương. Và thưa quý vị, chúng tôi đang có mặt tại phi trường Don Mueang của Bangkok để đáp chuyến máy bay đi Siem Reap của Campuchia. Thưa quý vị, chúng tôi ước mong là quý vị sẽ tiếp tục theo dõi các chương trình của chúng tôi về Campuchia. Trong đó, chúng tôi sẽ viếng thăm Siem Reap và thủ đô Phnom Penh. Việt Tiến xin kính chào tạm biệt quý vị và xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình về Campuchia. Kapun Kap.